missing two lower bicuspid. That's the reason why she has a pretty big overjet. And we have a one mini screw placed in the palatal side, and then two bands that make the TPA. We call TAT supported TPA. And we place it, and hoping we will get the maximum increase because she has such a large overjet. And as we close the space, you realize chúng ta to sẽ the nhận ra patient's là left side, look at the phía bên molar. tim trái chúng We ta lost a lot of là anchorage. mắc neo quá nhiều. Anh chị thấy Molar was class 1, cái now tương she's quan class khối 2. bây giờ hồi xưa nó là hạng So 1, what nó happened? thành hạng 2, cái điều gì xảy ra? And somehow we managed to Và make bây it class giờ 1 thì molars on chúng both ta sẽ sides. có But là that was a big actually the và như mistake. vậy đây là một cái lỗi So lầm that's rất là before lớn. and after pictures. Đây là cái hình ảnh trước và sau khi điều trị. So the supplementary, Và we can cái see we chúng ta retract the upper sẽ incisor thấy back. However, we và như spent vậy extra thì chúng ta months sẽ of có thêm mấy treatment tháng time để thời in gian điều order trị to để make có up the thể mistake là we create on the TAT. sửa chữa những cái sai lầm chúng ta đã tạo ra. Let's look at this case. Đây là cái She's class 2 on both sides. She's missing bicuspid on the lower. và thiếu mất hai răng cối nhỏ And you can see she has a pretty big overjet. So we would like to retract the upper incisor by extraction. We had the first time we placed TAT between the upper 5 and 6 on both sides. You can guess which side they will stay, which side is the problem side, just by looking at the location. I think the left side, maybe we place a TAT too occlusion. We place the TAT, and then we have a stainless steel ligature tie to the blind, and just align them. And when you try to close, surprisingly, left side TAT was okay, but the right side we lost. And look at the molar. The molar came forward. So we took the TAT out and then placed into the mid-palatal suture area, and we put two separators on both sides in order to make the TAT supported TPA. Đặt tung tất cả để làm cái TPA. So we make the TPA. Chúng tôi làm cái TPA. And when you look at it, Và khi chúng ta các bạn nhìn I have just a little small hook distal to the upper molar end, and we put a button and try to retract both buccal and lingual và side. như vậy thì chúng ta But kéo let's see xuống how it cả goes. phía ngoài và phía trong, tức là kéo And look at the right lên side. răng cối. Let's Ở go bên back tay here. phải chúng ta hãy quay trở lại. Right side, look at the first Bên tay molar, phải thì chúng ta có răng cối đây and look at the và right hãy now. nhìn vào cái vị trí Even của the chúng ta. TAT supported Ngay TPA, cả cái we task lost của TPA significant chúng ta amount of cũng đã bị mất anchorage. cá neo rất là nhiều, ngay cả task Look của at the TPA. bone before and Đây là after. trước và sau How khi that's điều trị. possible? Thì cái điều đó làm tại sao nó xảy ra được? And we managed to Và make the chúng class tôi 1 đã molars tạo and ra được cái canines, tương quan but răng we cối. spent extra Và như vậy months chúng to ta sẽ figure it bỏ out. nhiều tháng để chúng ta có được. So that's the Để profile cho chỉnh được. Đây before là and cái after. profile trước và sau khi điều trị. That's X-ray. Đây là That's the X-quang. supplementary. Đây là cái phim Obviously, we rõ ràng. achieved the class Chúng ta 1 đã occlusion tương and quan then hàm reduced môn. overjet, Và chúng ta but we giảm spent overjet. extra months because of Và the chúng ta đã mất mistake. thêm nhiều tháng do cái lỗi lầm của chúng ta. So that's the before and Đây after là the cái interventions. trước và sau khi điều trị. So the reason we Cái tried lý to do figure mà out chúng ta why muốn we had hình lost dung so ra được much tại sao chúng ta anchorage, mất neo nhiều như vậy. and we use this Và types chúng of tôi sẽ TAT. dùng cái This loại is tát như thế called này, cái này impact gọi or ortho là implant, đó là auto implant. and Đó là that một part cái has a phần này. soldering cap, Nó có một cái cap and the cái black nắp color mà is a mình có rubber thể gasket. và cái màu So đen you đó là một place cái it ron bằng and cao su. make the TPA Chúng ta solder sẽ to làm the cap. cái TPA là vào And hàng then vào we cái place cap it. này là phần cái phần này đó, cái phần But bên you, trái. as you see, the Nhưng mà các head bạn of the thấy mini screw is a round và shape. cái mini screw là tròn They can tip. và nó có thể nghiêng với cái ron này. So với lại the là mini nghiêng. screw is not Và cái moving. mini screw nó không có The di chuyển, TAT, nhưng mà cái task TPA á, can tip it và forward. nó You're có thể going to nghiêng ra lose phía trước. anchorage. Nó có thể đó làm cho For chúng ta mất example, neo.
You can place a tab like cái that task như thế này đây. and make the cap Chúng like ta đặt cái this cap như thế này đây. and try to bring the canine back. Cố gắng kéo lui cái này. And as they tip Và forward, khi you're going to chúng lose ta thấy anchorage. khi cái So răng this nghiêng is ra not a khối good nó nghiêng ra design. phía trước And thì try not to use a chúng ta tab. không nên dùng tab. That kind of specific tab. Và nó có thể So let's look at this one. đây là chúng ta hãy xem ca này. This patient also had a lot of crowding and then class 2. Và hàng 2, chẳng hạn bị chèn trúc nặng. His low angle class Và 2. bệnh nhân là hàng 2 góc thấp. And we decided to use, maybe one tab is not có enough. thể chúng ta suy nghĩ We're một going to cái put task two không đủ, cho nên screws. chúng ta đặt 2 cái mini screw, And 2 instead task. of using the soldering cab, I'm going to make a TPA distal distal to the mini và chúng screw, tôi sẽ làm cái TPA nó nằm phía hoping xa to get của hai some, cái đó. anchorage. Và chúng ta As you sẽ can see, but when we và try khi to chúng ta retract sẽ the cố gắng canine, the kéo molar like to răng come là forward. thì, This whole và cái TPA này has TPA to này nó go sẽ against the nó mini để đụng screw, vào cái mini screw, hoping nó we will get some nó anchorage. chặn lại cái Right? năng mini screw. Let's see để whether chặn this lại. is a good Đây design là or một not. cái thiết kế để xem coi thử cái này thiết kế có tốt And we hay have a không. stainless steel tie Có and một then cái putting lấy the thép flow chỉ of thép composite. một đó vào cũng But vào this cái is TPA not a và good nhễu design. composite là lỏng Okay, trên let đó me show để you why. gia cố để chúng ta xem. So we place it. Look at the Ta hãy nhìn molars đây. on the right Và side and nhìn left cái side. răng cối Okay, ở this bên is trái the và bên endon phải. class Đây 2. là một cái ca nó ban đầu và endon, tức And là as we cây retract, đối đỉnh. Chúng ta kéo lui you các see răng what ở đây. happened to Các the bạn palatal xem gì side. với cái phía cổ. TPA is embedded TPA into the soft nó bị tissue. vùi vào It trong cái looks mô like mềm we're losing a lot of và anchorage. chúng ta bị mất rất là nhiều neo. Look at this one. Và chúng ta hãy xem cái hình này đây. We lost a lot of Và anchorage on chúng both ta mất sides. neo rất là nhiều ở cả hai bên. So from here Và từ đây to here. là nó qua đây. I thought 2 mini screw will be Và tôi đặt enough. hai But what tôi tính happened 2 to mini that? screw được, nhưng mà điều gì xảy ra với cái chuyện này? So the basic biomechanical Và principle cái we nguyên did tắc not sinh think cơ học about that. mà chúng ta không nghĩ về nguyên tắc căn bản của sinh cơ học. So somehow we managed. Và But bằng cách nào đó mini chúng ta cũng screw đã có thể hoàn tất được is cả. down in the palatal side. Và như vậy chúng ta thấy Band is on cái the mini occlusal screw ở surfaces. cái phía When cổ you're cái. pulling the power Và khi chain, chúng ta kéo cái we power are chain pulling away from the center và of chúng ta resistance. sẽ So kéo the nó TPA không có wire, qua cái instead of tấm the cản. pushing it Thay actually vì nó sliding nó down, sẽ trượt digging xuống into the tissue, và and nó then your đụng molar vào will tip cái forward. răng You're cối going to lose và như anchorage. vậy là răng cối nó nghiêng ra And it took a như long vậy time nó to cần phải tốn thời make gian rất this là kind nhiều of bite because và we nó lost so much phải anchorage from the là giải quyết cái vấn đề cắn sâu và mắc neo này So nó that's tốn thời before gian and lắm. after. Đây là Obviously, he trước và looks sau. better and Và reduced rõ ràng thì overjet chúng ta and đã làm he chi grew bằng the bệnh nhân lower đẹp jaw. hơn It looks và nice, but giảm overset, we bệnh nhân spent tăng so trưởng much cái hàm more dưới ra. trying Nhưng mà to chúng ta đã một tốn rất là nhiều recoup some tháng of the mistakes we để had. chúng ta sửa chữa lại những cái sai lầm do chúng ta gây ra. Well, let's look at this one. Và chúng ta hãy xem đây. The African American Và patients cái bệnh nhân người Mỹ gốc is Phi á, da difficult đen to á, move the teeth. thì Some nó of khó the di bones chuyển are răng. so Xương dense của họ nó rất là and đặc it takes a long và time to tốn rất là move the nhiều teeth. thời gian And của you người see Mỹ gốc he has Phi. a pretty big Và overjet. đây chúng ta có cái Bimax overset rất là protrusion, his nhiều, lower jaw vô is hai further hàm. back, and Và one premolar một trong extraction cái would not be răng cổ nhỏ enough bị for nhổ this không patient. đủ cho bệnh nhân này, tức là cái khoảng một răng cổ nhỏ không And đủ. since he Bởi has vì upper là first, bệnh right nhân có upper cái first molar has a răng pretty cối big lớn ở trên, nó restoration. có một cái biến trám rất là lớn. That's the side. Đó, trên So cái phim think xem about rồi. the bicuspid extraction will not give us Và enough các bạn nghĩ overjet. là cái nhổ răng cổ nhỏ không đủ để giảm cái overset. Upper incisor giảm được căng 115, lower incisor Và như vậy 103. chúng ta thấy cái higher hàm angle dưới side. cả góc cao So we decided to và take chúng tôi quyết the định two upper first nhổ molars hai out, cây răng số 6 hàm which trên is này. not something Đó commonly không done. phải là điều thường được You làm. guys do some Các bạn first molar extraction for và class 2? và các bạn có cái Sometimes từ là patients kéo have a lui large các răng restoration và or đôi khi bệnh nhân endodontically có treated cái too. răng nó bị vấn Yes, lớn that hoặc là may nội be nham better than thì just chúng a ta sẽ healthy về bicuspid vấn đề extraction. là nhổ nó thì nó tốt hơn là nhổ những răng cổ So nhỏ nó khỏe look at mạnh. this.
we took the first Và molar chúng out thầy xem chúng ta and làm make the sao nhổ TPA răng and số then 6 two làm tab. cái cung ngang khẩu và hai Now phần. you already Và know bây giờ this chúng is ta not biết going rằng to work, correct? chúng ta đã biết là cái này không có hiệu Because quả rồi, bởi head vì is in the bottom. và cái I'm task the ở band, trên I'm the khâu TPA, và tôi là cái I'm TPA. pushing this Và directional chúng ta force. So sẽ head kéo is cái not này, moving, my whole task nó body không có can đi. tip it this way. Và như vậy thì Okay. toàn bộ cái So, cung này let's có take thể a nghiêng, look. bởi vì And ở please hai pay độ attention cao to khác the nhau. overjet Chúng ta hãy xem các cái độ and overjet overline. và cái độ So you căng can buộc. see the lower inside of the Và bracket. các bạn sẽ thấy là cái So like this. răng cửa nó như thế này. Upper as the molar, let me go back. Chúng ta quay trở lại. Canine tip, Răng nanh nó molar nghiêng, tipping răng cổ forward. trục chia ra trước, răng You nghiêng will răng ra lose a sau. big time Và anchorage. chúng ta sẽ mất cái anchorage, cái nẻo chặt. And take a look at the over Và hãy nhìn part. cái độ căng phủ. Upper first molar space is all Và gone. cái răng số 6 ở hàm trên Canine là is chỗ hết. still class 2. Và cái răng nanh vẫn còn Bind khoảng got 2, deeper. khoảng nó hết rồi. Upper Và and cái sides of răng flare nó up. sâu hơn. Và cái Even răng the first molar như vậy. extraction. Ngay First cả molar is với about cái- 11 millimeter tooth và space. ngay cả cái răng số 6 từ 11 ly đó, mình tạo khoảng được 11 ly. Okay. Nhưng mà mình vẫn không So giải we quyết lost được a lot lượng of nhô và hàm anchorage. trên, chúng ta mất Because nhiều of quá. the two Bởi vì implant, có hai plan implant not smart way, và chúng ta không đặt một cách thông minh, and we lost một cách khôn anchorage. ngoan, cho nên chúng ta mất cây nẻo. And take a look at his gummy Và smile. như vậy thì As you xem đây là tip the gummy. molar forward, Khi chúng ta đưa wire cái răng will cối ra phía trước deflect it down. và như vậy Upper incisor is răng cửa coming hàm trên down. nó You sẽ see đi xuống. his gummy smile. Và các That's bạn thấy terrible. gummy smile, tức là cười lộ nước, cái này thật là khủng khiếp. Okay. And now Và the bây giờ molar răng seems cối dường getting như close to class nó 1 đi here. bằng vành You hàm got 1. some space, Chúng ta có but you khoảng still have a large space và anterior. chúng ta vẫn còn có nhiều khoảng ở phía trước. And look at his Nhìn vào đây right, cái độ gummy căng smile. cổ, gummy smile, cười lộ nước. And that's pretty bad. Dạ, thì nó thiệt là tệ. So what happened was, Điều gì đã as xảy you ra? retract, Khi các bạn kéo and the force from the và cái molar lực is các từ further răng away cối from the center of nó càng resistance, xa that cái tâm red down. cản, cái lực đặt vào răng cối That's xa not tâm a good cản. idea. So Thì nó maybe không we có- should place a mini Đúng là screw chúng ta phải đặt closer mini to the center screw, of nó gần cái tâm resistance cản and put a và force chúng ta đặt cái lực along with the center of và resistance. dọc That may theo be a better cái idea. tâm cản, cái đó là một cái ý tưởng hay nhất. So this is the mini screw Đây là from một Cresta mini then. screw và There are a lot of Forestaden. the, mini screw now. Có You rất can nhiều have mini screw mà something chúng ta on có top. một cái bộ phận rời ở bên trên. And there's another screw you Đây can là một screw cái in. loại screw chúng ta có thể vặn vào, nhưng mà có những cái So bộ phận kết nối ở bên if trên. I make Và this, nếu như tôi putting làm the như mini thế này, screw thì mini and putting screw the cap, và cái go against cap to và the cái mini nắp và screw, cái nón, cái chụp ở trên you đó. can still Và lose chúng ta anchorage vẫn bị slightly, bóp neo but nhẹ it's not going to rotate và it that nhưng mà nó much sẽ because không có the xoay force mà nhiều, is bởi vì cái lực á pretty along with the và center nó of đi resistance dọc line. theo Okay, let's see cái this tâm case. cản. Chúng ta sẽ Patience xem is cái a này. class 2 on the Và right cái dàn này side, á là class cái 1 class on 2 the left side. và ở deep bên right. phải và class 1 ở bên tay trái, tức là hạng một So bên tay we trái. make this Và chúng ta sẽ pendulum làm một cái khí appliance. cụ pendulum. Pendulum. I Pendulum. don't know, in this appliance is Và tôi popular không biết devices thì here now. nó có But thể là pendulum, two pendulum. mini screw Hai is mini screw as an tấn ở anchorage. phía trước You have a cái TNA wire with a nút spring. của pendulum. You swing the Và chúng molars ta có back một dây using this TMA mà là appliance thành phần tạo called lực the ở phía pendulum sau. appliance. Và khí cụ đây là khí cụ So take a pendulum look at the right rất là side. The kinh điển. molar is a class 2. Và cái bên phải là hạng 2, bên trái hạng 1. And we have that much of the space. Và chúng ta có cái It's khoảng a self-activation. đây là một cái khí cụ But tự kết quả. this is not bodily Và movement nó không có because di it's a chuyển ra, spring. nó The molar is going to bởi vì cái distally lò xo này rotate nó it sẽ xoay răng as cối. you go, Và and then you have the và space. chúng ta có cái But if the patient và is những not bệnh coming nhân back, thì if không you có let quay it trở go lại for a long chỗ này, time, chúng ta those bệnh two nhân không có quay trở lại, molar, bệnh nhân bỏ they đi will lâu live quá. in the middle of the Và body. như vậy thì chúng ta thấy là Okay, các so it's a cái danger, so you have nó to rất bring the là patients back. và như vậy chúng ta cần phải kéo bệnh nhân trở lại. So now the Vì, molar is getting và class vì 1, vậy, and then răng you cối nó can đi use vào that hạng một, space chúng ta to có thể dùng retract quạt đó everything để back kéo and lui close the tất space. cả các cái khoảng cát và cái lui các răng cát. So that's before Và and đây after. là trước và sau. If you don't have a Và tab, nếu chúng ta if không you có have cái just a task regular và chúng ta chỉ có pendulum một with cái the pendulum tissue, thường acrylic thôi, tissue and the với cái closed miếng stop, acrylic đó ở upper trên incisor will mềm flare forward.
cái răng cửa nó sẽ bị loe ra phía We trước. don't want that. That's the reason why putting a Đó two là cho tab. nên chúng tôi cũng đặt hai cái tabs ở phía trước của cái cục nhựa. And sometimes we Và do đôi khi chúng ta for sẽ protraction làm face là mask đối với or face mask RPE. hay là Putting cùng a với two RPE, tab, tức là cái two cục soldering nhựa cap, và chúng ta and sẽ then place nối it in hai span, cái and then do the mount protraction face để mask. chúng ta có thể gắn vào cái However, the mask. typical part of this kind of mechanics is you have to think about the path of insertion. Cái đường mà chúng ta Two phải tab gắn vào. Hai cái task đó thì cứ and lắp two đi vào molar gắn bands, they vào have to be hai cái pretty răng much phổi parallel. và nó phải song song với nhau. Otherwise, you Nếu cannot không á, glue these thì chúng ta appliances không into có the gắn patient's cây mouth. này vào trong miệng được. Think about these two Và tabs ở at hai angle cái like tab này, cái this. góc nó như thế How này they gonna go in? và làm thế nào It's chúng ta like a lắp vô 3-unit được. bridge Giống as như a một cái dentist, cao you 4 probably đơn have vị mà done chúng ta from thấy the các dental cái school. cùi nó không If sao. the teeth Chúng ta học ở is trường straight up nha and down both và sides, nó you đúng can have a thì good chúng ta passive có thể insertion. là But cái if they are đường mà angled like hướng lắp this, của cây you cầu have nó to tốt. remove a lot Và of như vậy crown, á, right? nếu như mà các cái So, hướng nó không có song song thì các If chị you phải two quét ra đảm teeth bảo or rất là two nhiều tabs như are vậy. angled this way, Và cái then góc độ you're của gonna hai have to cái răng á, với reduce lại hai inside cái of viên the răng nó khác soldering nhau cap, otherwise thì you chúng will ta not sẽ go in. là So that's the không kind of phải. tricky part. Đây là một cái phần rất là khó vì nếu không song song thì chúng ta lắp không được. So we have Mà chúng one ta patient có was một bệnh success. nhân We're đã gonna thành try công. to use this one. Và chúng But tôi sẽ you thử look làm at cái those loại two này. tabs. Chúng ta Those nhìn hai two cái tabs tab are này. not Nó parallelly không có song placed song với because nhau. we use a free Và hand. bởi vì chúng ta làm cái We free can hand do và đặt 3D cái bàn tay, printing, chúng you ta know, có the thể làm surgical cái guide, máy phẫu thuật perfectly 3D planned and putting a và two giống như tab. đặt But im that's lăng just á, a để too dùng much cái đó work. nhưng This mà is cái này long nó time nhiều ago. So việc quá, we just go ahead nhiều and tốn place a kém và two bận rộn tab. và chúng ta đặt hai Looks cục like a slight và triangle. chúng ta thấy cái hướng của nó như vậy And then we use that. và chúng ta để dùng Look at nó, the tab chúng ta dùng and cái tab soldering cap. và chúng ta sẽ They hạ totally và dislodged. như vậy nó hoàn toàn là mất. Tab is doing nothing because Và it's cái not tab grab soldering nó không cap, có ôm vào. cannot grabbing the two tabs. Okay, so if you ever want to do Và soldering chúng ta cap, thấy putting over to the và tab, như vậy á, thì chúng you ta have to thấy think about how và you're chúng going to ta make làm the thế two thế nào tabs á, là có parallel. cái tab nó song song với nhau. Let's look at this Và chúng case. ta hãy xem cái ca This này. patient is Bệnh just a nhân này á, simple chỉ là pad một cái supporting task đó TPA. là đơn giản, tức là So một the cái mini TPA đang screw đủ was placed là only đang đỡ. one Nó side, chỉ biết nó chỉ using đặt the một bên stainless steel dùng tie and the cái cột global chiên thép và composite, sau đó phủ hoping to hold the molar with hy just a vọng là one với cái tab. này nó sẽ giữ cái răng cối lại đằng sau, giữ răng cối And theo. then as we close, Và khi chúng ta let's đóng look các at cái this khoảng side. Look at this side of the molar. ở phía bên tay trái này các anh chị thì Sáng nhìn sao đây. nhiên. We lost anchorage Chúng big ta mất time. cái đèo ở mắt nèo. How that possible? We Điều we đó have tại one sao cái điều pad đó có and thể then xảy ra? TPA. Tại sao chúng ta có task có TPA mà vẫn bị mất nèo? That's a lot of anchorage. Vì nó We spent extra mất time and này, money to nèo place mà a chúng ta pad and tốn make thời the gian và tốn TPA, tiền. but we still lost a lot Và of tiền để anchorage. đặt thêm task và làm TPA và mua task đáng So mà chúng close ta look vẫn at mất the nèo. upper. Khi hãy nhìn kỹ vào các Tab cái is cung hàm still trên, there, cái task nó vẫn but we còn đó, lost anchorage. nhưng mà chúng ta How bị that mất nèo. possible? Làm sao Don't điều believe đó có thể xảy tab. ra? Tab Đừng can be tin task. tipped. Task nó vẫn có thể nghiêng, Okay. nó có thể nghiêng, task đó vẫn là nghiêng được. Definitely the TPA Và move cái forward. TPA á, nó chạy ra phía trước. So when you make the Và tab khi chúng ta supporting dùng TPA, cái task á, if trong I have a TPA, pad like nếu chúng this ta có and một then cái task như thế này TPA và một is TPA posterior here, đó ở I'm phía going to sau, use a stainless steel và chúng ta ligature sẽ crown dùng cái to stainless stainless steel, chúng ta tie dùng together cái like dây this. thép và buộc Then nó what's going to vào. happen? As Và you như make sẽ the là- super tight và khi stainless chúng ta steel làm tie cái dây together, nó rất là chặt, siết chặt cái dây molar của nó will just come forward. và cái răng cối Before sẽ you chạy ra even phía trước. try to put the power Bởi vì channel or chúng anything ta like đó, that. trước So khi this chúng ta is a đặt bad cột chuỗi design. thì đây là một thiết kế If you xấu, want to thiết kế use a tốn tab kém. supported TPA, Cho nên chúng ta muốn you dùng task better TPA, use chúng ta nên dùng TPA và should dùng be TPA anterior from the tab. nó phải ở phía trước cái task. Because as you have a very Và still bởi vì á, tight, chúng still ta còn tie, quá very mạnh tight, à, it actually và nó pushes thật the sự molar nó đẩy backward răng cối ra phía rather sau than bring the molar chứ không forward. có mang cái răng cối ra phía So, trước nên chúng ta siết cái Tab thép rất là supported mạnh. TPA design, you Và always cái, want to make luôn luôn the là TPA cái part task cái in TPA front of thì the cái tab. phần của cái bộ phận của TPA á, mà trong lưỡi And nó even bị then, phải ngang if cái the stainless phía ligature trước tie và chúng ta loose, sẽ cọt nó then you can lose và anchorage. chúng ta có thể bị mất nèo. So the stainless steel Và cho ligature nên tie cái we cột got và broken, SS á, nó có thể bị gãy, we lost anchorage. chúng ta bị mất nèo.
Okay. So let's look at this one.
Và chúng ta This xem patient ca is này. also very challenging Và bệnh case. nhân này cũng là một ca rất là khó. He is missing teeth Và thiếu mất răng. and midlines, Và asymmetrical crowdings, and you just have to figure out which one I should take. Mà tôi sẽ I don't think you can do non-extracting. You have to take something out. Chúng ta cần phải lấy. And we decided to take the upper fives, and we want to close all the space. Và chúng ta đóng hết tất cả các bạn. That's a pretty bold Đây treatment là plan. một cái điều trị rất là bướng bỉnh, rất là lì lợm. But we did not learn from our chúng ta chưa previous học mistake. là từ cái We lỗi lầm. tried the same Và chúng types tôi of chưa học được mechanics. cái lỗi lầm từ cái trường I'm chúng ta going to cùng put cột the ở two phía sau. tabs, and Đặt hai the task. TPA Và has a chúng ta đặt hole. TPA I'm có cái placing lỗ. the mini screw Và through chúng the ta sẽ hole đặt cái and make TPA the vào TPA cái lỗ. like that. Và như Then thế I'm này going này. to bring the canine Và chúng ta back, sẽ đưa răng premolars nanh back, canine đưa ra back. sau, But răng cổ pay nhỏ sau. attention to the upper Và chúng ta molar sẽ on both nhìn sides. cái răng cối lớn ở hai bên. We lost anchorage chúng ta mắc before we neo. even start to close the Và trước space. chúng ta đóng khoảng đã bị mắc neo rồi. From here, Từ đây here, đến đây. and here, Đến they đây. continuously bring Và the molar cái forward because tiếp tục the đó entire sang mang răng TPA, cổ. even the Và tag, như cả can tip. cái TPA với test nó có thể So you nghiêng. have to think about the moment. Và các That's bạn the có reason thể why we lost so much đó là anchorage. lý do chúng ta bị mất rất là nhiều neo. And Và eventually we have to remove the chúng tassel ta for sẽ the tháo ra TPA. cái task TPA ra. And Và we got some closing move. và chúng ta có cái It took đóng almost khoảng more than 3 và years mất tốn hơn 3 to năm finish him like để hoàn this. tất But như thế này đây. if we manage the anchorage from the Và như beginning vậy back nếu chúng ta well, đã có thể then xử his lý treatment neo supposed cẳng to ngay be từ much đầu easier. thì ngay từ đầu thì nó sẽ dễ dàng hơn. So what about the tag Và through the cái metal task này ring? như thế nào? You can have a metal Và chúng ta like a có circle, cái and I'm going to răng place cối. a tag Và chúng ta đặt through, cái task make the TPA like làm this. cái TPA như thế này. Then this whole Và TPA cái toàn can bộ cái TPA này embed it into the có tissue. thể bị vùi trong cái mô men Unless you tăng make trưởng the lên hole trần. totally 90 degree. Và từ But khi if I chúng put ta the làm tag cái này 90 degree to the palatal side, và they nếu will chúng ta create đặt the vào moment. đó So là tag is not moment. moving, the molar Và can như vậy tip it cái forward. răng cối nó có thể di ra phía trước. So let's look at that. Và như We thế have này. a two hole, plays a 2 mini screw. Và chúng ta có hai cái lỗ And giữ hai mini This screw. entire Dạ. area in the mid-palatal area, Nó ở giữa TPA, cái they got cột này. embedded into the tissue. Và chúng ta and thấy we cái lost TPA nó anchorage. sẽ bị So vùi there's vào nothing trong absolute anchorage. cho nên nó không phải là neo chặn tuyệt đối. So you see the metal ring in the middle part, Và they kind of push it nó không into thể the cản tissue. được cái So that's not a good design. đây không phải là một cái thiết kế tốt. So let's look at this patient. Và chúng ta hãy nhìn This vào- patient is class 2 Bimax và bệnh nhân này protrusion. là Bimax, So we would like to take the tức là bicuspid nhô out. nhô hai hàm, cho nên Okay. chúng ta sẽ nhổ các răng. So we took the bicuspids out Chúng tôi nhổ cái răng cổ nhỏ ra. and putting a TAD, so put a và TPA đặt with the một task hole. của TPA. We should have put that Và one chúng as a ta little bit sẽ, more anterior. Okay? But take a look at Và chúng ta hãy xem đây. the TPA part. Và cái TPA đây, As they go, và khi they đi kind of push it into the tissue. và They như vậy embed nó it into sẽ the đụng tissue. vô That trong cái means mô we lost và anchorage chúng on ta that bị mất cái side. neo chặn ở bên này. And that's the after the Đây treatment. là sau khi điều trị. And we brought the upper lip and lower Và lip chúng ta backward. đã di chuyển môi trên môi dưới ra sau. So let's look at this case. This Và is cái an ca old, này really á, là old một case. cái ca I nó think rất the là 2005. đây I là showed you as a faculty 2005. member 2005. Và chúng tôi The mini screw was just 2005 about to introduce in the United đây States. là cái năm So mà we cái got all biết nó được giới excited thiệu vào about, trong oh, I'm going to Mỹ. have an absolute anchorage. I will distalize the upper Tôi cần phải 6 di xa răng and cối 7 và to cần make phải the room để for tạo the ra các 5. khoảng cho các cái Which sinh is hoạt của các răng. Not a smart idea. Đây không phải là I một would ý go tưởng ahead là and take hay. the bicuspids out. Và đúng Why rồi, do you tôi have to make the space? nhổ cái răng thì nó tốt hơn Okay. là So phải- idea is like this. cái ý tưởng là như thế này. So we have 2 mini Chúng ta screw có hai plates mini screw and then the nine-tie và spring. một cái lò xo này thai. Nine-tie spring is self-activated to push the molar back. Sẽ You have tự this kết bowl. quả. Chúng
as the molar moving backward, it will stop here. It's not going to go further back. It will stop here. And we have a two tabs. We can prevent the rotation. Do you think this is a smart idea to create the space for the premolar? rất là khôn ngoan để chúng ta di xa. Look closely Nhìn kỹ ở đây around the two tabs. và xung quanh hai cái task. As the molar move back, Khi I cái don't see much of the space open. Instead, entire framework, they kind of push it into, embed it into the và như tissue. vậy nó đẩy Maybe the molar tip back some, ngay cả răng but cối at the same time, the pad and the TPA, the metal part, will push it into the nó tissue. sẽ đặt vào trong So cái bộ mẹ we end up và chúng ta cái losing some of the mất anchors. cái neo chặt. Let's look at this case. Và hãy This nhìn đây. patient had a full bicuspid extraction done from the other university, and he came to us. Và đã được nhổ rồi. But not much to take it out now. He got the ready teeth pulled out. But look at the patient's right side. Right side is class 2. Left side is class 1. Bên trái thì And hạng 1, bên phải là hạng 2. we need to distalize the Ta right cần phải di side. xa răng cối hàm trên. So we have a two tab, Chúng ta có hai cái task trying to make it và parallel cố as gắng làm possible. nó càng sâu And sâu then we càng take tốt. impression, Và chúng ta lấy and then dấu put the solder arm, và and this chúng is ta my làm drawing, mà hand cái drawing, hình vẽ mà to chúng ta make hàng something like để this. làm cái khí cụ trông như thế này đây. I asked them to make Và tôi bảo bệnh nhân just the metal và connected thì, these two, thì là cái and then RP jack và như screw, vậy thì làm cái jack screw 90-degree rotation. và As I cái turn it, it 90 will pushing the và molars như vậy backward. chúng ta But đặt they cái just con ốc hơi rộng misunderstood. thì They nó ended up có thể making mở like ra this. mở rộng ra thì nó sẽ là So we have to put the flow và composite chúng ta to sẽ có secure cái it. composite lỏng And bao quanh. we have a spring and the Ta có jack cái screw. spring. The issue of this kind of Cái vấn đề design, của cái that thiết kế này RP đó là screw, the turn, you can và các create bạn the có thể tạo distalization ra một force, cái but that visa, force level nhưng is mà going to be cái lực extremely nó là high. mà nó cực kỳ It will là be cao. like over Và 350 nó grams of có force. thể là That lên may tới be too much 300 force for the gram. molar. Nó nhiều quá so với cái răng cối. But we continue to self-activation and rotate. Chúng ta sẽ xoay. And we finally make the Và class chúng ta 1. sẽ cuối cùng làm nó được thành hạng 1. But those kind of design is kind of expensive. Probably có it's thể not là really nó worth it. cái Think about the two tabs, và chúng ta nghĩ two đến cái soldering cap, and RP jack screw. You have to send it to the chúng lab. ta sẽ gửi đến And lab bend probably is not và smart như vậy idea. không phải là ý tưởng hay. So if I put a Và nếu tab tôi đặt to the cái end task here, vào cái răng trước and I like to tôi have nếu a đặt task vào global phía trước thì composite chúng to ta sẽ secure có it. cái As I retract inside the bag, the entire thing will kind of push it in. và cái Okay. toàn lực So này có not thể just the đẩy ra one, đây. the plastic, the entire surface of the mini screw, they have to go against to the bone. Và như vậy cái You phần can lửa đó lose the nó đặt anchor mà just vào tiny đây, bit, chúng ta but it will sẽ be much mất better cả đeo than nữa. the other types of Và design. nếu như nó còn So let's tốt, look at this patient. như vậy chúng ta thấy cái phần Actually, lửa nó he's a đi Vietnamese. và anh này He's a là Vietnamese patient. là Việt Nam, He want to get married, và anh but he sắp want to, sửa before he get là married, he lấy want to vợ, fix his teeth. và trước khi lấy vợ anh So phải he làm has a cái vợ. bimax Bệnh nhân là nhô hai hàm protrusion. He's missing upper và first bệnh nhân mất molars. răng cối lớn thứ nhất. Look at the case and think about how you like to treat this case. Và các bạn xem thử First, các bạn sẽ làm gì với Do ca you này. want to take anything out on the upper? Và các bạn có muốn Which nhổ I cái don't. răng gì ở không? I don't want to take another bicuspid out because he already lost the first molar. I'm going to use that space to retract everything backward, which means I need a maximum anchorage on the upper. I don't want the upper molar, second molar coming forward. At the same time, I need to take something out of the lower. Do I need to take the two premolars out, or do I need to take ở dưới two thì nhổ hai first răng cối molars nhỏ hay là nhổ out? hai răng You cối have to lớn think cho about nó ngang ngửa với hàm trên, nó cân bằng với hàm Since trên. he's missing two upper first molar, we're going to decide to take the two first soft hai răng molar số on 6 the hàm lower dưới arch. cho nó bền giống như nhau, nó tương ứng với nhau. So that's our treatment Đây là plan. kế hoạch điều trị của tôi. So now,
what do we need to do? I need to do maximum emphasis on the upper, but where you're going to place the mini screw on the lower? I need to hold the upper lower molar and then use that space to retract everything back to relieve the crowding and bring the lower incisor backward. So the upper, we have two tabs, and just to make a pickup impression, and this kind of tab supporting lens has a hole, so you cement it, and then you put the flow composite. And then lower, we did not place any tab. But since I kind of trust the upper lens, tab supporting lens, I'm going to have him use a class 3 elastic from the beginning. You see that I did not engage the lower incisor because I don't want the lower incisor coming forward, totally become anterior crossbite. So from the beginning, even the night-tie wire, I asked him to wear the rubber bands, which upper molar will not come forward because of the tab. I'm transferring these forces, hoping to pushing this one back so the canine cannot come forward. And I'm retracting the upper canines back and retracting the lower canines back. And we make the room for the upper right lateral incisor. Lower incisor, I did not want to engage it to continuous arch wire because I don't want to thread the lower incisor become anterior crossbite. And we have a low lingual holding arch. This is not so fancy types of mechanics, but it works, which is only two tabs. And continue to close the space, retract, and then we finish this, close all the spaces. And that's how you finish. We got a lot of crowding, we close all the spaces, we retract upper incisor and lower incisor back, bimax protrusion improves significantly, and this is his bite. And then he came to Vietnam and he married, he brought his wife to the United States. And 1 year retention, and he is the nicest guy. Let's look at the other case. Look at his face. He's really long and flat profile, but he doesn't have any space for the upper canine. Would you take the bicuspids out? I would. I would go ahead and take the bicuspids out and just align everything and close the spaces. But he has anti-open bite, no spacing for the canine. So if you flare the upper incisor, trying to make the room for the canine, his upper incisor will come forward, his open bite will get worse. It's going to be a big problem. Those canines have no space. And you see his high angle kind of edge-to-edge bite. In normal situation, I would take the bicuspids out. For some reason, this is not my patients, but we decide to do mini screw supported distalizer. Okay. This is from the Prestaden. We call the frog appliances. This looks like a frog leg. But the thing is, this is the RPE screw, 90 degree. And then you turn it and you distalize this much. But even the tag supporting lens, you can see the blanching of the tissue. This acrylic is pushing the tissue. And if you have this kind of design with the lens types of design, there is no way the tag underneath the acrylic is intact or not. I mean, you can't check it unless you take the whole thing out, right? So we correct the class 1 and make room. And looks like we did not flare the upper incisor much. We distalized the upper molars back. But when we remove it, one of the tabs failed, and you see a lot of tissue irritations. And this is how we finish.
cách chúng tôi We kind of make the class 1 molars and canine. I think his bite probably is not too bad, but I would much rather take the bicuspids out. Then you can save those time and money for those kind of extra devices. và cái thời gian cho bệnh nhân, bởi vì bệnh nhân phải trả tiền thêm mấy cái phí phụ đó. So let's look at this girl. Và chúng ta xem cô bé này. She's phase 1, she's class 2-ish. I'm not too concerned about her class 2. But some of the people like to dissalize upper molars, which I kind of disagree. But she has an overjet, so they put the bands and they make these the frog appliances. So you don't need to worry about the angulation of the two tab. They happen to have two different use of two different tab. Put the tab and make the like this kind of devices. They put it in and then put a clover composite over to the tab to secure it. Okay. It's a pretty simple kind of mechanics devices. And then we dissalize, turn the screw and try to pushing the molars back. Continue to push the molars back. Continue. Continue. But look at the molar. I don't know we have much of the dissalization. For me, it looks pretty much the same. The right side, I don't see any changes. Left side, I don't know, they look exactly the same. And when you see the occlusal pictures, definitely this much of the dissalization happened compared to before. So there's some force, dissalization force, but I don't see the molar change. What does that mean? Take a closer look at the acrylic. Before and after. After, that acrylic is pushed against the tissue, kind of embedded into the tissue. Why? Because two tab they were loose. So it's significant amount of soft tissue impingement, irritation for the patients. This is probably not the best design. And we go ahead and put the braces on. So in my point of view, those design and those extra tab supported dissalizer, those are totally wasteless. It's just, you know, no reason to put that in. So let's talk about the interproximal tab. So you have a tab for the extraction case. Typically, you want to place a tab between the 5 and 6. And you want to have a stainless steel tie to secure the bicuspid. I don't want this bicuspid coming forward, right? But you have to be careful because as I stainless steel tie very tight, this bicuspid can feel intrusive force. If this bicuspid feels intrusive force, this wire will be bent down. Your bite is going to get deeper. So let's take a look. Please pay attention to the overbite. Okay? Độ cắn phụ nó làm bôi, nó làm cong cái cục. Yeah. Bite is continue to get deeper as you retract the canine. Why? Let's see another case. Very similar situation. Put the tab here. Oh, I'm going to have some vertical vector because patient's bite is deep. This is a common mistake. So, do you think that's going to work? Look at here from the bite. You see the lower inside of the bracket? As you retract the canine, bite get deeper. Can you see it? Các bạn có thấy không? Kéo lui răng nanh mặc dầu là con vít nó cao hơn răng nanh, mình tưởng là nó sẽ so that's kéo before and that's after. Đây là trước và sau. Why? So if this kind of situation, I have a tab and put in the power chain because I like to have some vertical intrusive force. Okay? So take a look. If the canine is tipping, then the wire will deflect
anterior part of the wire will Nước do của nó with sẽ shoot bị the upper nó trồi incisor cái răng down. cửa It's never a good và idea. không phải là ý tưởng hay. Okay. So what do we have Và to chúng do? ta cần phải làm cái You gì see, đây? this is another example. Và chúng ta Bite sẽ get deeper. và chúng ta cái khớp cắn nó sâu hơn. Chúng ta nghĩ là khớp cắn So nó sẽ instead, là maybe chậm putting thay a vào đó. tag, Thay vì chúng ta putting đặt the cái arm task thì chúng ta đặt một closer cái to the arm, center of một cái resistance cánh tay or to the nó tag, dài so you nó can cao lên, distalize chúng ta có thể di xa. or retract Và upper khi chúng ta incisor kéo back thì, without causing và nó bite không deep gây ra effect. một cái tình trạng mà cắn sâu. Sometimes there is a tag, you have a hole. You don't even need to put the wire to the facility. This is a C implant from Korea. So you put the wires over to the tag directly and have patients wear the rubber bands. And there is no tipping or nothing, it's just a bodily retraction. Your molar is not going to come forward. So let's look at this patient. He is 11, almost 12 years old. This is the set. So we put a tag. You see the facility, we're not even putting the wires. And ask him just a class 1 elastics. And we'll also ask him to wear the class 3 elastic to the lower canine, so the canine can tip in back. We don't want to flare the lower incisor forward. Okay. And the space is really, because of the anterior tip is tipping back and retract. Whole treatment, it took less than 2 years. I think the 16 months, we closed all the spaces. 6 tháng vì ở đây kia là 14 tháng là chúng ta đã xong cả. So that's before and that's after. Trước đây và sau. Let's see another patient. Và chúng ta xem một bệnh nhân She's khác. in class 2, deep bite. Dạ, thì đây là bệnh nhân là cắn sâu. And she's low angle. Bệnh nhân là I like to flare the upper incisor forward, và tôi muốn là loe ra but cái then she's going to have a bigger overjet. nhưng mà bệnh nhân có một overjet. Maybe I should distalize upper molars. Ta nên là di xa. This is a typical situation. Đây là một tình huống rất là khó khăn. So she's low angle, class 2, almost full step class 2 on the hầu như molars. là hạng 2 là nguyên một múi, tức là nguyên So một some reason they múi. place Một a cái lý tag do chúng ta đặt cái task over này, there. đặt cái task ở cái The idea was ở các cái chân răng ở phía hậu cái. to make this a distal jet. I don't know you guys have seen these appliances or not, but the very simple idea. You have the spring in between, ở giữa and then the lock. và chúng ta có một cái khóa. It's not showing up here. So you lock over there, and then stainless steel ligature tie to the hook. So the spring will pushing the molar backward, trying to, molar can slide through the track. Everything else want to come forward, but the mini screw is holding the entire apparatus. That's the idea. But now, just looking at this one, I'll have a question. If I'm pushing the molars back, by the time I need to pushing or distalize the bicuspid, the tag is going to be in way, right? The bicuspid, as I move the premolars backward, they're going to hit the tag. Răng có nhỏ mà đổi đây thì nó sẽ đụng cái con vít, vì con vít nó nằm giữa răng. So instead of putting the tag over there, maybe I should put the tag here. So as I move the thigh back, they don't need to worry about the mini screw hitting the roof. But in this design, as I move the six back, try to move the thigh back, head is going to be in the way. That's exactly what happened. Now what? You're going to have to remove the tag on the patient's left side, which we did not think about ahead of time. I mean, the molar distalized, but it's hard to do because of the tag is in the way. You cannot bring the thigh back. So instead, they use this design. Okay. You may want to take a picture of this. This is a very simple design which works well for the class 2 distalization.
You place a tab away from the groove, and you have a hook, have a power chain. That means the 6 is have a destabilization force, along with the center rotation or center tâm resistance. cản của cây khối răng cối, cái lực đó nó đi ngang, cái mũi tên màu vàng nó đi ngang với lại cái tâm cản theo chiều trên dưới á. And we have just keep power chaining and power chaining. Molars at class 1 now, canines at class 1. Và bây giờ răng nanh nó đi vào hàng 1. And this is her now. So she's almost finished with the class 1, and the bite got open. Cái hàng 1. Và đã mở And được then we cái cắn remove the và giảm cái appliances. cắn sau. Let's look at this Và patient. chúng ta hãy nhìn bệnh nhân. Patient is a 9, Bệnh nhân and she là opened chi by cắn thở class 2. hàng 2. Okay. So they decide to have an expander, Dùng cái cổ nới rộng. and then they put the 2 Và tab, đặt 2 cái task. hoping to get some molar intrusion. But this is a really bad Đây design. là một cái thiết kế tệ đó. Rất là Because as you're pulling from the palatal side, the molar is going to just swing to the palatal side. It's going to collapse back. It will be constricted, correct? hẹp cái răng cối lại vì nó có cái moment ở phía trong. And also, when you do try to intrude the molar, you'll see the molar is getting constricted because you're pulling only from the lingual side. And also, when you intrude the molar with the continuous arch wire, what's going to happen? Incisor will come down. So you bite closed, not just because you intrude the molar, actually you're extruding the upper incisor down. And the bite closed for sure, but that's a lot of extrusion of the upper incisor. We know the anterior extrusion is not going to be stable. So we finish the treatment like this. Looks fine. I don't like her profile, pretty flat profile. But she came back. Bệnh nhân là quay trở lại. And she opened by relapse. So they put these types of devices Chúng ta đặt những cái thiết bị như thế này đây. and putting a tab and use that hook Và chúng ta sẽ dùng to cái móc đó putting some intrusive và để chúng force. ta có cái lực mà luống. Okay. And this time Và lần này did not include the sixes, because if I put the wire all the way to the và six, như I'm vậy á, putting the nếu tôi đặt intrusive nó tới cắn force. 6 á, nếu chúng tôi I'm going to extrude the upper incisor. I don't want that happening again. I just want to have an intrusion of the upper molar. And if you just do the intrusion of the upper molar, most of the time, if you don't do anything for the lower arch, lower molar also extrude, you won't see much of the changes. So you have to have a lower bracket hold the vertical position of the lower molar. And we continue to intrude. And we intentionally leave the posterior open by. And we close the bite third time, and she did not come back after that. But let's see this case. This is also kind of similar case. The long face, anterior open bite. You see her upper incisor angulation like this. So it makes sense to do some extraction for sure, but I will try to put some kind of heavy appliances first. But they ignore it, and let's just go ahead and put, this is a tweet bracket. Extraction done. Did not pay attention any about anchors. Okay. So bite continued to get worse. And this is how she ended up. Và đây là bệnh nhân kết thúc như thế này. Okay. So, I mean, this is a pretty bad.
Tôi nghĩ khá tệ, khá là tồi I'm tệ. not blaming tree. I have a lot of respect to the tree. Và tôi But không có đổ doesn't lỗi mean cho if you're using the tree, và chúng ta dùng cây you're gonna get the best treatment và result. chúng If ta you're sẽ not có thinking about the anchorage or và biomechanics, chúng ta you're không gonna end nghĩ up đến having like sinh this. cơ học và So this is not done. cái căn này chưa xong. Her face looked very similar Trông rất tương tự without having 4 teeth. và không có mắc 4 So răng, she has a mặt bằng y chang như 4 less teeth, but bite looks exactly the same. So what do I do? và tôi sẽ làm gì đây? So see the upper molar position như stay vậy exactly thì the same. ta sẽ The có molar came răng cối forward thì có thể because làm được. they did not consider any Bởi vì posterior chúng ta đã anchorage. không có nghĩ đến cái neo cho nên răng cối bị mất neo. So now Và bây patients giờ back bệnh with nhân the quay other trở lại faculty với member, một they cái put the dạng biện RPE khác. Dạng and biện then khác trong tongue dạng grip. ca này tức là dùng Look một at cái the tongue TPE grip. That's là a cái pretty, tongue grip. Các anh chị nhìn cái tongue grip là cái để it's cản not going cản to be cái very lưỡi. easy for patients, right? Không dễ dàng gì cho bệnh nhân với cái And cái cụ này trong expand miệng. and tongue Và chúng lock ta or grip. nới rộng với cây grip này, cái chặn lưỡi. A lot of anterior rubber bands to close the Và bite. như vậy thì chúng ta có But cái that's very unfortunate because Và if you cái này, extract or extrude the upper incisor down, và chúng ta that sẽ they're kéo going xuống to relapse right và back. nó sẽ là So put a bite chúng trough, ta đặt cái bite post là nâng bite lên is cao. not closing down, Bệnh nhân không có cắn lại and that's how she ended up. và bệnh nhân kết thúc. So she had another 2 years of treatment, Và bệnh nhân and có that 2 looks năm điều trị exactly the nữa same. và cái kết quả là giống y chang như cũ. So now what are you thinking? Và Oh, các bạn patient nghĩ had sao? drew 4 teeth out, Và 2 sets đổ of bốn, braces. hai I'm bộ not mắc getting cài braces again to close Và my chúng bite. ta sẽ không để đóng What's the lại other option? và thì lựa chọn Okay, gì? we can try Chúng Invisalign. ta sẽ làm Invisalign. And see upper incisor just a flare forward. Because of the anchorage control is Vì none. cái sự kiểm soát cây neo chặn là So không. patient came back again. Không có, bệnh nhân quay She's trở lại. 16. Bệnh nhân lên 16 tuổi Pretty rồi. bad anterior open bite. Và cây cắn hở The phía face trước doesn't đệ look good. và cái khuôn mặt không đẹp. So they put a tab, Và đặt cái task vào buccal, and ở mặt lingual ngoài side. và mặt trong luôn, viết mặt ngoài. And like this, which is not easy to place the tab between the Không có upper dễ đặt 6 là and 7. task giữa răng 6 răng 7 không dễ đặt đâu. And then using the Invisalign, Dùng have cái a power Invisalign chain với cái or power rubber chain bands và cái thun going lưỡi around the molar và đi area, qua cái hoping răng to cối intrude the và để molar luống to răng close the bite. để đóng lại. Do you think it works? Và các bạn nghĩ nó có cái hiệu quả không? Không. We end up losing tab. Chúng ta bị Patient mất didn't cái wear the task rubber band. và bệnh Upper nhân không incisor chịu didn't đeo cây intrude. này và cái răng cửa It nó actually got cũng worse. chưa đóng. Đó, Looks cái- like anterior open bite got worse. và cái khớp cắn nó còn tệ hơn nữa, cái And độ hở finally we cắn gave hở up. và cuối cùng chúng ta bỏ So cuộc think about the đầu hàng. money you spend. Các bạn nghĩ đến cái 3 lượng sets tiền of ở đây, treatment, 3 cái lần điều trị multiple RPE và and rất TAD là nhiều cái and RPE rồi Invisalign. test rồi and Invisalign patients still not và cái happy. ca vẫn không có If xong. we taking care of Và the chúng ta anchors from the sẽ beginning, ra it will lo be cái much neo better chặn ngay treatment từ đầu result. thì cái kết quả điều trị nó tốt hơn rồi. So let's look at this patient. Và chúng ta hãy xem đây. How would you close the bite Và if chúng the ta patient đóng lại says cái surgery bite is như not thế an này. option? How would you close the bite? Và làm You sao have để to chúng think ta about đóng yourself. lại. That's a pretty darn good anterior open bite. Đây là cái cắn hở. So this particular instructor Đây là một cái người giảng viên khác decided hướng to dẫn cái take này đã the quyết định two first và molars out nhổ 2 cái first Okay. molar and then ở two dưới second molars out on the và upper. hàm trên thì nhổ răng 7, hàm dưới nhổ răng 6. Người giảng viên đó đã quyết định như vậy. So do you think that will work? Các bạn nghĩ là cái cách này có hiệu quả Why không? extract the upper second molar? Tại sao phải nhổ Because răng 7? maybe they're thinking about, the wedge Và effect. anh nghĩ If đến you cái hiệu remove ứng the jam posterior bite, và như vậy chúng ta stop. nhổ cái Bite đó will nó giống close như down. But I don't cây see the bite rút cái close chèm down ra here. và cây khớp cắn đóng lại mà tôi đây thấy đâu có đóng lại đâu. And now we have to Và think chúng about ta how sẽ to nghĩ close thì làm thế space nào and đóng also lại quả. close anterior open bite. Dạ. A lot of rubber bands. Và thì chúng ta đây là cây rubber band. Lots of rubber Nó bands. đeo nhiều thun lắm.
bite is not closing down. Lots of rubber bands. Rồi có nhiều cái rubber Just band look at the upper first và molar. đây The tip và immediately như vậy forward a lot thì chúng ta sẽ because we có, have a power bởi chain. vì chúng ta có cây If I have to do it again for this patient, if she's my patient, và I như will vậy take maybe thì the first molars là out on the upper and lower, not the và second như vậy molars. không phải là răng cổ, chúng ta không nhổ răng. So bite closed down some, but we lost significant amount of the anchors with upper molars. Cái nơi chặn rất nhiều do nhổ răng cổ lớn. And a lot of rubber bands trying Và to nhiều shoot lắm the cho upper bệnh nhân incisor là down. thun đeo lắm cho chúng ta thấy là And now và it bây doesn't work. So nó we have không to hiệu figure quả. something out. Và chúng ta So cần phải please take a picture of the và các upper bạn closer chụp view. cái này nè. This cái is bậc a nhai great đây là appliances, một cái, very simple mà design, cái but you khí can rất actually là đơn giản distalize và and có intrude thể at the same time. là Okay. dí xa và lún đồng thời. So take a picture of Và this. chúng ta hãy chụp hình You have này a nè. power chain, Và chúng you ta have có a cái distalization power force, chain, chúng ta có cái lực this. dí xa và vừa là lực lún and you have an intrusive và force. vừa dí xa vừa lún răng cối. In this particular case, we have an arch wire go Và all chúng ta around the thấy molars. cái dây cung đi hết tất cả các cây răng hàm răng. And the thing that I don't understand is why we are holding the tab for the posterior teeth. Và như So vậy think about it, if you're running an elastic và band chúng to ta your chạy car, cái thun what's này. going to happen? Dạ. This will go up, Và cái này lên trên. this has to go down. Cây này sẽ đi xuống. But you kind of limiting yourself up because you are holding Và with the chúng ta stainless sẽ steel giữ wire. bằng cái dây thép và giữ bằng cái chỉ thép. And finally, bite is kind of closing down. Cái khớp cắn nó được đóng lại. 17, Và 17 tuổi, 79, và 77 tuổi 9 tháng, 17, 11, 17 tuổi 11 tháng, 18, 18 tuổi. lots of rubber bands. Thì có rất là nhiều cây thun chuỗi. And you see the upper, we only have Và intrusive hàm trên force. chúng We're ta not có. putting the distalization Và force chúng ta anymore. sẽ không có dùng cái, chỉ có được lún thôi, không kéo And đuôi ra. finally, Và cuối cùng remove the braces. và chúng ta sẽ là tháo mắc cài. Probably is not Có the best lẽ treatment không phải là result. một cái kết quả I điều would trị have tốt finished nhất. a little bit more overcorrection to have a Chúng ta little bit đúng more ra là overbite. cần phải But for sure, là điều trị she's quá going to lố. open the bite. Là điều trị quá lố vì là cắn hở, cho nên phải là cắn sâu hơn nhiều để cho nó có So thể that's a pretty thay impressive đổi sâu. without 4 teeth out, but Và it's ta nhổ 4 probably răng the mechanism và như would vậy be better. thì nó kết quả không tốt. Do Let me chúng show ta you có next cái case. cái sinh học ngay từ đầu không tốt. How would you treat this case Và làm without thế nào having chúng ta surgery? sẽ điều trị cái này mà không phải phẫu thuật. You probably have one of those patients. Can you bite down? Và Can you bite down? và chúng ta Can you thấy bite down? khi gặp như I này am biting down when I see chúng ta that. thấy cắn lại như thế nào, bệnh nhân cắn lại là như vậy. So how would you treat this case? Và làm thế nào để điều trị ca này? Okay, that's the open bite. Đây là cắn hở. Okay. Would you take the first molars? Có thể nhổ răng cối không? Would you take the first bicuspid? Có nhổ răng cối nhỏ không? Would you take the second molars? Hay là nhổ răng số 7? Or would you take the third molars and Hay là second nhổ răng molars? số 6 và số I 7? mean, this is just số 8 amazing. 8 và 7 thì là So mới đóng lại liền we're not going to do crazy Và chúng ta mechanics. So không làm we're những going to cái just cơ học only mà do điên four rồ. first Và premolar chúng ta extractions. sẽ nhổ 4 răng cối So nhỏ. the upper one, Cái hàm trên we have metal printed và TPA. chúng ta sẽ dùng một We cái have a two-tab palatal side because we cannot place a TPA mini mà loại screw kim on loại. the labial Chúng side. ta sẽ So we can only apply force from the và như palatal vậy side. thì chúng ta sẽ If làm the cái, wire is across the palatal và tissue như is vậy a thì, regular, like 036, như vậy, 044 wire when dây- you solder, that wire is not và strong như enough. vậy Molar, thì dây as này you nó không- intrude, it will just palatally và tip. đây là But chúng this ta is a có, metal printed đây one, so là it's một pretty cái kim strong. loại cái Loading the khâu nó holding nhưng arms mà with kim the loại tongue nó rất spur. là chặt.
So this is a 2005. Đây là dây hai trên So you have a tab. và trên So the TO5 molar dây likes to tip it lingually, but hoping that the study wire bởi vì is cái dây này nó holding cứng the quá, tức position là theo well. sinh học nó có cái moment màu vàng đó, một tròn tròn màu vàng đó, nhưng mà không diễn Like ra vì this. cái dây này cứng quá. 2008. Và bây giờ bệnh nhân 20 tuổi 8 tháng. 2010, we'll 20 continue to tuổi 10 intrude the tháng. molars Và chúng ta by bắt this closing down. và chúng ta cần 2011. cái khớp cắn nó đóng lại. 2101. Và So 21 tuổi. it's less than a year. Nó We close a bite chưa almost tới all the way một down. năm Now và chúng ta she's đã edge đóng to cái edge. khớp cắn lại rồi. Đến là đối đầu rồi. Okay. It's a pretty drastic changes. Và đây là một sự thay đổi rất là lớn, là một điều rất là And we continue to use a tab. và Now chúng the ta power đây là chain dùng cây tá close the và spaces. chúng ta đóng lại. But take a look at the lower incisor alveolar bone. Và nếu như thế She thì chúng ta started with thấy the very bệnh thin, nhân narrow có alveolar cái, bone. xương So gỗ as rất you là nhỏ. extrude and tipping back, Và chúng ta luống you're going to be limited và by chúng these ta sẽ bị thicknesses. giới hạn bởi cái Okay? kỹ thuật này. So look at the lower incisor. Và chúng ta hãy nhìn vào răng cửa dưới. Lower incisor Răng root, cửa hàm dưới I don't know các if she chân has trên any chân bones đó, along bệnh it. nhân có xương ở It's ngoài like a không. washboard crack. Và như vậy chúng ta giống như And we cái close the kỹ thuật bite, mà cái but I don't want washboard to retract it further backward because lower incisor root apex may come out from the nó alveolar có bone. thể ra ngoài xương. So we decided to take the braces off. Even though her bite is not totally settled Và mặc down, dù not là totally cái chưa transformed, khớp lại some hết, bite opening nhưng effect, mà cái but she had enough. và So nhưng mà we bệnh took the nhân này braces có off. cây này cũng đủ rồi. Rồi chúng ta tháo ra. So that's before Và and đây là after. trước và sau điều trị. We're not taking the first molars Và out. This is không nhổ just a răng số simple 6, đó full là chỉ là first một premolar cây extraction. điều trị nhổ 4 răng cổ nhỏ rất là And đơn giản. that's before and after. Đây là trước và sau điều trị. We did not make the extremely gummy also. Thì chúng ta thấy là cái đây là những cái ca rất là thái cực. Ở kiểu đó là rất là extreme, là rất là Yeah, it looks like a totally different person, hoàn two toàn different là person. hai người khác. But hoàn you toàn see khác the nhau. lower incisor is Các bending. cửa ở dưới nó bị uốn Lower cong. incisor root probably getting a Và little như shorter. vậy cái chân răng có thể là nó ngắn hơn. And that's the supine position. Đây là cái sự This is another crazy case. Okay. I cannot blame anyone else's. Previous Yeah. case is my case, this is also my case. và như vậy thì And I'm looking back. thì She's bimax chúng ta sẽ thấy protrusion, gummy smile, gummy class smile. 2. How would you treat this case? Và làm thế If nào I chúng take ta the để bicuspids out, as you close the và khi bite chúng ta or đóng cái close the khoảng này spade, thì her gummy smile is going to thì get worse. và cái Correct? tình trạng nó sẽ tệ hơn. So now we need to Và intrude bây the giờ upper, chúng ta sẽ posterior, and anterior all at the ở same trong time. cái cùng một lúc. So we have a 4 bicuspid extraction, Và chúng ta sẽ có 4 cây nhổ 4 răng cổ nhỏ. and we put a tab, Và chúng ta đặt cái hoping task. to get away Và with hy vọng this, rằng là chúng ta sẽ you know, có molar anchorage và với loose, cái răng cối nó upper incisor tipping down, because I need to put some intrusive force with upper incisor. So things going okay now, và thì mọi thứ đang 46, ok. and upper incisor cái, tipping răng back cối somewhat, not overly retracting Và như back. vậy chúng I ta need thấy to close the chúng ta cần space. phải đóng lại các cái khoảng. Okay. And Và I thought I'm smart, so I'm going to use the same và chúng ta tab sẽ dùng cái to task have đó some intrusive để force chúng ta có cái without having the TPA. Then what's going to happen? The molar is going to go và như vậy like this, như thế này đây. correct? Because we only have a bracket on the labial side. Và như vậy So pay attention to the upper right molar and left molar. răng cối lớn này. As you continue to Và retract các and bạn kéo intrude, lưỡi. see the molar? Và ở đây Let's go back here. Look at the first molar ở đây là on răng both răng cối sides, lớn từ cả this hai one bên. and that side. In few months, Và trong một vài molar tháng, is totally và buccally cái tipping răng like cối nó this. hoàn toàn là nó nghiêng.
And it's really hard to Và recover đây rất là that. khó. So we have a lot of crazy Và mechanics. chúng ta có rất là nhiều cái And we open the bite and close the và spaces. chúng ta đóng cái khoảng. I'm going to go a little bit faster. So this is how she ended. Và đây là Still class 2, là 4 bicuspid extraction. We left some space to close with the liners. khoảng với liner. Midline is all. Và với It cây took 4 years of treatment. và đây là cây This is 4 năm. horrible. But see her smile looks much better at thì nó least. sẽ tốt hơn. You see her smile? Các bạn nhìn cái Yeah, we did some molar intrusion, anterior chúng ta sẽ intrusion. có cây At least that part is I'm happy. But the class 2 và correction, như vậy thì it just cái took hàng forever. nó sẽ Because if we had the TPA or think about the slight TPA, different mechanics, it would have been much better. và nó sẽ tốt hơn nhiều. Profile improved, Và cái profile nó cải thiện. but it's probably not the best cases. Đây không phải là một cái ca tốt nhất. Let's look at this case. Chúng ta hãy nhìn cái ca So này. simple like this diastema Và case. cái một cái this is not a diastema big deal. Patients không are phải có vẻ bypass. là trong đó I bệnh will nhân not là take the vô hai bicuspids hàm. out like Tôi this sẽ case. She has a perfect class và bệnh 1. nhân hạng 1 rất The là hoàn profile hảo. looks okay. Profile đó ok. Đối với giống dân này And là the ok. instructor decided, Và oh, you cái have người a giảng gingival viên gummy thì gọi smile. là cái I'm gummy going to smile, intrude your upper cho incisor to nên reduce the gummy đặt cái smile. bit này để luống lên để giảm cái gummy smile. If you do this type Nếu of các bạn mechanic, làm what's going to happen? cái điều gì xảy ra nếu chúng ta cắm bit mà Upper kéo incisor lên, will flare forward, răng cửa nó sẽ bị loe ra correct? trước, luống là nó loe. Because you're putting a Khi chúng ta tab, đặt cái task ở đây you're putting an và intrusive chúng ta sẽ force đặt cái is lực luống away from the thì center of nó resistance, tránh xa cái upper tâm incisor can is going to flare và forward. như vậy nó sẽ loe. And Và different vertical và height, như this vậy side với is chiều cao activated rất là more, và nó so sẽ this kích is open. và cái này nó Rather than intrude và and thay vì reduce the nó gummy smile, you're creating và an chúng ta even sẽ bigger tạo problem. ra một cái vấn đề rất là lớn. And now, oh, Và that's bây not giờ thì good. nó không có tốt nữa. I'm going to have a power chain, but how they can close this Chúng ta space, sẽ đóng được cái khoảng này. how they will come down, because you have a stainless steel tile or a power chain, keep holding it up, that means Và procedure khi đó will có keep nghĩa coming là down. như vậy thì chúng ta sẽ thấy Your bite is not và going cái to be khớp cắn closed. nó không có đóng lại. You see the anterior open by Và getting các bạn worse. thấy cái She had a perfect class 1 canine, just a little bit diastema. diastema We caused this issue. và chúng ta đã gây ra cái vấn đề này. And I said, what a mess. Và chúng ta thấy là nó rất là So một cái đám bầy hầy cho nên if chúng ta you thấy put in a tab, nếu chúng ta đặt cái without task much vào thinking about the và biomechanics, chúng ta you sẽ can create như a vậy, whole lot chúng of ta sẽ issues. tạo ra những cái vấn đề này. I mean, that's pretty bad. Cái này thiệt là tệ, tức là đã lún ra nhưng mà gây ra cái chuyện về đó rồi không đều nhau nữa. And then root shortening. Và ngắn chân răng lại. I don't know. I think Tôi nghĩ both looks terrible, but especially that one looks really bad. cái tình trạng này quá tệ. So remove it, relevel it, Tháo nó ra and take the braces off. và Let's look at tháo this cái one. mắc cài. Kết quả gì vậy? This also, Đây cũng she là looks okay, bệnh nhân là trông ok but she's a slightly bimax. và bệnh nhân hơi She's vô not hai hàm. really fully animated smile, but she's Và a như gummy vậy smile. thì bệnh nhân là có cái vẫn còn And cái she, gummy I don't smile. know, you can see, Các the bạn có thể lower thấy lip here cái môi is dưới kind của of bệnh nhân covering the upper, đó, like a nó duck lip. và giống như like cái this. môi của cây giống như cái mỏ ong vịt ha. So the instructor Và decided người to giảng viên đó quyết posterior định tab to intrude the là đặt posterior, cái liếc anterior task và tab to luống intrude the upper và incisor. cái task ở phía trước để luống răng cửa, But- task phía sau luống răng cối Just think about what's going to happen. và xem thử điều gì xảy ra. If I intrude Nếu here, chúng ta luống ở đây what's going to happen in this side? thì cái điều gì xảy ra phía bên này? It will come down because it's like a seesaw effect, Nó right? giống If I như bring là this cái one bập up, bên ở trong vườn this trẻ đó, will go down. ở trong cái khu vui chơi trẻ con á, một bên này một cái xuống bên kia nó nhích lên And at least the và incisor ít will nhất come răng up. cửa nó sẽ ra Reduce the gingival display, và 1 chúng ta month, sẽ có cái 2 months, 2 tháng, 4 months, 4 tháng but look at her non-smiling và picture. chúng ta hãy nhìn She vào looks đây. like this. À,
Why? Tại sao? I don't like the smile here. Tôi không thích cái nụ cười ở đây. Because of the bad biomechanics, you flare the upper Và incisor a bởi lot vì chúng forward ta có cây đó thì under the nó name lên of đây. intrusion, which is not a good Và đây là không phải biomechanics. là một cái sinh cơ học. And Và 5 months change the và biomechanics, thay 7 đổi months. cái biomechanics như thế này. And at least the gummy Và smile chúng is ta sẽ better có because we cái flare so much of the bởi upper vì chúng ta incisor. nói cái răng cửa rất là nhiều. And 9 months. Và 9 tháng. And Và finally, và we cuối were cùng able to close her bite và chúng ta sẽ đóng lại cái khoảng space and cái take the braces chúng off. ta sẽ tháo cái mắc cài ra. She looks better, Bệnh nhân trông tốt but hơn it could have been much easier và trông situation. nó dễ dàng hơn. And we cannot really recover Và the chúng ta flaring thấy of the không incisor. có là thu hồi lại, tức là chỉnh được cái sự le của các răng cửa dưới. How many of you using MARPI? Và có bao nhiêu bạn là dùng MAPI rồi? Có bao nhiêu quý bác sĩ Là? MAPI là nhờ lên tay lên? This is like a popular hot topic, so probably you can use a lot. And this is one of my patients. This is 2005, so I thought I'm the very first one to figure out using the TAD to open up the suture, which is turned out I'm not the first one. In fact, the Kijun Lee from Yonsei University from Korea, he had an article 2004. This is 2005 summer, so I was 1 year late. Tôi trễ một năm sau, At the time I thì did các not bác sĩ know. Kijun Lee là công bố. So wow, I can open the suture without having, it's like a true bone expander. Not a big deal. But I tried it again for the different patient. It looks really good. Bone. Nothing major, just a regular RP. You ask for your lab, take a laser welded hole, and then you can place a tab. Okay. What kind of problem you gonna run into? Nhưng mà cái vấn đề khi gặp cái này là gì? Look at the tissue. Và nhìn cái mô này. It's kind of embedded into the tissue, causing a lot of soft tissue reactions, and patients having a lot of pain. Và bệnh nhân đau lắm. I mean, I was able to open the suture. I'm happy, but I did not expect that kind of issues. Another patient. We opened the suture. We thought we opened the suture. We turned the jack screw. You see from there to here. But there were no suture opening. So what happened? Like this. Như thế này đây. We open the suture. Chúng ta mở cái suture ra được. But when you even the marquee, those tabs are bended on the sideway. Thì nó cái bị uốn cong, cái contact nó bị uốn cong theo cái So, đi qua bên. From here to here, those tabs, they are not maintain the same angulation. It's tipping like this. Các contact nó nghiêng ra theo cái sự đi ra của cây điện khớp. So this case, we opened the RPE, but posterior crossbite, there were no improvement. Cái RPE nó không có cái sự cải thiện. Nó như vậy chúng ta thấy one side okay, một bên thì ok. But we look at the X-ray, TAD is not even really engaged into the bone, and then bone is so thin, you're putting a lot of pressure. TAD, instead of to grab the bone and split the suture, they just going through the bone and tear up the bone in the mid-palatal area. Nó đi sợi xa. Khi cái đường này tách trong giữa thì con vít nó cũng chạy trong xương luôn. It's so thin, you're gonna have to be Nó quá careful. mỏng, cho nên các anh chị phải cẩn thận, cái khẩu cái nó quá mỏng, xương nó quá mỏng. How about this case? Còn ca này thì sao? Look at this. Và chúng ta hãy nhìn đây. Crossbite. Đây là cái cánh chéo phía sau. We expand, Chúng ta nới rộng. but
look at from the frontal view, posterior và chúng ta crossbody. sẽ nhìn ra, chúng ta thấy Zero bên trái improvement. nó vẫn bị cắn chéo, không có What sự the cải heck? thiện, zero. I opened the suture, Tôi I mở cái đường thought, khớp ra. at least patients turn the jack screw, so you have this much expansion, right? Chúng ta thấy bệnh nhân là nó mở mới ra đường khớp này chứ. Nhưng mà phía bên này nó cái cải thiện không? Chẳng thấy cải thiện. Look at that. Chúng ta nhìn đây. TED is not và even con totally vít engaged nó into the không gài bone. vô trong xương, It's just tip và nó chỉ nghiêng ra phía ngoài thôi. Đó, cho nên cái lực con ốc nó làm nghiêng cái đó lần, chứ nó không có ôm lấy xương mà nó đi. Còn về cái này thì sao? Some cases are extremely narrow. You end up putting the TED in the palatal shelf, not in the mid-palatal region. Chúng ta không phải ngay ở đường giữa mà ở bên cái kệ ngang, cái thềm ngang của cái khẩu cái. This is not engaging. Only the framework embedded into the tissue, causing a very significant soft tissue irritations. Nó kích thích mô mềm thôi chứ nó không có ôm vào xương. So, if you don't have those fancy MSc, một cái MSc is just a simple tip. Và tôi sẽ you can use any TAD. Chúng ta có thể you can use any TAD, và 4 TAD, MSI tức là một cái khí cụ đó thì có thể là 2 ốc, 4 ốc. Something like và this. chúng ta sẽ làm cái như thế này đây. The reason why I have this occlusal rest is I don't want this acrylic tôi không muốn cái acrylic này đó going all the way down touching the nó tissue. chìm vô trong xương, nó ép vào trên xương, cho nên là dùng cái này để đặt vào miệng bệnh nhân. You put the flowable composite to secure cái it. composite. And then you can cut out the và chúng occlusal ta có rest. thể cắt cây tựa mặt nhài. And then we have expansion. Và chúng ta có cây khí cụ nới rộng. You don't need to buy those fancy. Và chúng ta không cần mua những cái khí cụ mà nó rất là dễ hay là những con ốc đặc biệt. Chúng ta dùng cái con ốc nới rộng mà nhanh cỡ nào cũng được đây. Another patient. Và một bệnh nhân khác. Same thing. You place a TAD. Như vậy. Flowable composite. Cái composite lỏng. So it doesn't matter what kind of system you use, as long as you're putting the pressure, right amount of pressure to the right area, you can put the suture. Chúng ta có thể làm được. Let's look at this one. Như thế này đây. Posterior crossbar on the left side. Và cái cắn chéo ở phía bên trái. I know it's going to work. Và tôi biết nó sẽ hiệu quả. Và tôi đã thành công rồi. Cái này sẽ là thành công. Nó sẽ hiệu quả. And then put it in. Và chúng ta đặt vào. And expand. Và nới rộng. But I found out some reason. Tôi thấy vì lý do gì đó. I thought I'm putting the jack screw pretty much straight up and down. But look at this one. Expansion is tipped like this and expanding the sideway. Nó nghiêng qua một bên. That's very strange. Đây là điều rất là lạ lùng, kỳ lạ. It's some improvement for the posterior, but look at the vertical fusion of the placenta inside. There's something going on. Look at the cao TAD. thấp khác nhau. X-ray. Đây là trên One of the TAD, it felt maybe too much pressure or not secure enough. It's just the tip it. So the 3 TAD was okay. One was failed, and because of the uneven force is going on the sideway, and that's the reason. Đó là lý do chúng ta thấy nó bị lệch như thế. Let's see this patient. Chúng ta sẽ 20-year-old, 20 tuổi. pretty class 2. This should have been done with the surgery. Thấy cái này nên làm bằng phẫu thuật. They think they will nghĩ make enough room và có for thể the tạo marking. ra được nhiều khoảng đủ 4 khoảng TADs để and 4 expanders và and khí cụ nới rộng. continue to expand. Và tiếp tục But nới. now look Và at bây giờ nhìn soft đây tissue impingement. và cái sự I don't see a lot of space opening up for the mô canine. mềm đó phủ trên các cái khí cụ nới rộng. And that part Cái is phần này totally embedded. và nó hoàn toàn vùi vào đây. They cut it out the anterior part. Và chúng ta cắt ra nè. Ouch. Okay. So, not all the cases is successful. Không phải tất cả mọi ca đều thành công. When you go to the meeting, Khi các bạn đi đến most ca of the hội nghị speakers, they don't show the và bad những cases. những cái báo cáo viên khác họ không có trình bày những cái ca mà tồi tệ, Let's look at this những patient. ca mà xấu của họ. Edge to edge, class 1, class 3 types of tendency, I would just go ahead and take the 4 bicuspids Và out tôi and sẽ then dỗ done 4 with răng it. cổ nhỏ để giải quyết vấn đề này.
but they decide to do nhưng marking quyết để because chúng ta that dùng looks so cây fancy, marking. right? Nó If trông you do fancy, the dễ pad dễ, and chúng ta đặt expander, cây you don't task need to flare up and mà chúng side ta or không phải forward. le lên cửa ra phía trước. You got a space to open Và up, chúng ta sẽ mở but ra. that space is not Nhưng enough for khoảng the này canine. không có đủ cho răng nanh. And they put in the Và bracket like chúng ta this, đặt cái mắc cài như thế này hoping the molar is not và changing. mở ra cái răng này. But look at the bite. Và hãy nhìn vào cái As you răng. align, make the room Và for the như vậy chúng ta canine. sẽ tạo ra khoảng Patient turn out to be và the bề huge nhân nó anterior sẽ open tạo bite. This cắn is the hở bad rất là nhiều. mechanics. Đây là một Doesn't matter you use cơ a học 2 tabs or 4 tabs or whatever. và dù có đặt mấy viết nó thấy là And cơ patient học turn và bề into nhân this kind of open và bite. trở thành một ca cắn hở cỡ vậy, cỡ như thế này Totally unnecessary. và hoàn toàn không Go ahead cần and thiết. take the 4 by cuspids out, cuối it will cùng be phải done. nhổ But răng look at the flaring of the và upper chúng ta incisor thấy and lower răng cửa incisor. hàm This trên is răng cửa pretty dưới bad. nó rất là tệ. I will go faster. So it took a long time Và cho using nên some fancy thì devices. nó có một cái thời gian dài khi chúng ta làm việc với những cái khí cụ mà nó Finally, là we nó got rất here. là fancy, rất là dễ. But she's not really class 1 Bệnh yet. nhân này không phải thực sự là được hạng 1. Cải thiện khớp cắn cải thiện nhưng không có tốt. Sometimes like Đôi this, khi như thế patient này can disguise their gummy và smile. bệnh Take a nhân look có at her thể là có smile. cái ngụy trang cái gummy She's smile. not even smile, Và bệnh right? nhân không cười. Bệnh nhân She có gummy looks, smile. simple class 1 Nó cases, giống như là một cái ca hạng but 1 high angle. nhưng mà góc cao. And Và as you align, khi chúng ta làm thẳng hàng now she's revealing her và true chúng ta sẽ gingival thấy smile. và có cây lộ nướu. Go back here. Chúng ta quay trở lại. That's not good. Cái này You're going to have to intrude, và chúng ta cần phải or luôn. you're going to have to do reduce the gummy smile. Chúng ta làm gì để có giảm gummy smile? So if you want to totally intrude the Và upper nếu như chúng ta arch, có cây not luống just the anterior, you have to intrude the không phải posterior. là luống ở phía trước là đổ And đâu, if you luống ở phía only sau. focus on here, Và nếu chúng ta chỉ upper tập trung ở incisor, đây, răng we cửa hàm know trên, it will vậy flare chúng forward. ta So sẽ you're going to lên have phía to have trước. a deceleration Chúng ta force cần phải from đi the xa posterior tab. và which từ they did cái not test từ do. phía sau. Test từ So phía sau phải bite kéo got lùi open và cái because you khớp have cắn too nó much sẽ pressure mở. for the anterior. Và bởi vì chúng ta làm cái răng cửa nó nhiều quá, And luống they răng end cửa up nhiều quá. putting the tab to Và try to sau đó intrude the thì đặt molar. cái task để luống đằng sau. She's still gummy, Vẫn còn gummy and và we changed to that và design. chúng tôi thay đổi thiết kế và And at là the luống phía end, sau và cuối cùng She looks bệnh nhân better. tốt. I mean, Tốt she's hơn. really happy to show her Và teeth. chúng ta sẽ thấy bệnh nhân là thể hiện được các cây răng show ra cây răng But from there từ đây to there. qua đây giảm cái lộ nướng. And sometimes Và we đôi thought khi I'm chúng ta sẽ smart nói and về figure out some new mechanics. và chúng ta trông rất And là I'm gonna thông have minh this. khi chúng ta làm ra những So cái cơ học when you mới. look at that, Khi chúng ta oh, thấy I have a chúng ta sẽ deceleration có cây force. lực di xa Okay? So the molar và should răng cối decelize. sẽ di xa So they should và hold against nó the sẽ mesialization giữ force. vào That cây should lực. give us the extra Và anchorage. đây là But take a look at bạn the sẽ nhìn TPA đây và shape. những cái hình dáng TPA. As I put in the force, Khi chúng ta kéo lui các cái lực, look at the first molar. They are Ta thấy rotated là immediately. nó xoay về phía gần. Đó, các anh chị thấy không, cái lực. Because this Bởi vì, wire itself cái, is dây not này strong enough to không đủ chắc withstand this force. để So, chịu đựng được cái lực này. As I'm pulling this Khi chúng ta back, kéo cái này lui ra sau, this molar will răng cối come nó forward. sẽ đi ra So phía you're trước losing kia. anchorage Ta mất instead of cái neo. gaining anchorage. Thay So vì như don't vậy, use that. đừng có dùng nó. I'll show another case. Và tôi sẽ Same cho một scenario. cái, I thought y we chang figured như vậy. something out. So patient even have a Và 2 bệnh nhân TPA. có 2 TPA luôn, 2 cái cung ngang khẩu. But when you look at the molar, Khi chúng ta nhìn vào răng cối as I'm pulling this one và back, khi chúng ta kéo luôn this cái này, wire will going out, cái dây này nó sẽ chạy ra ngoài, is going out, nó chạy ra ngoài. and then also tipping Và forward. nó So sẽ you're tip forward. losing anchorage. Và chúng ta So mất this cái is neo. anchorage Đây losing là một devices, cái, not anchorage devices. Đây không phải là đây là khí cụ làm mất neo chứ không phải là khí cụ làm giữ neo. So another case is Và TPA một is cái TPA nữa embedded into the tissue và nó because this vùi whole vào thing is bởi tipping vì forward bởi vì nó because of the tiếp forward. moment.
Nó do cái mô men, các anh chị có mô men cho nên nó phải tiếp forward, cho nên nó nhấn vào trong cái mô mà chúng ta quay cái chiều đứng của cái vấn đề các anh chị ha, chiều đứng của nó. So if you placing Và something chúng ta phải posterior đặt như thế này. and then molar is going to medially Và tip. cái răng cối nó có cái lực mà nó không qua tâm cản này, nó sẽ xoay. This is 8 years old. Đây là một cậu bé 8 tuổi. A lot of crowding. Chan chúc nhiều. How would you treat this case? Chúng ta trị ca này You như get thế the nào? overbite Hãy nhìn vào độ cắn and phủ flaring of the upper incisor. và loe các răng. So they did the RPE Và họ làm RPE and nothing fancy và major, không just phải là expansion, fancy flaring the upper và incisor. loe các răng. Look at it now. Hãy nhìn đây. What do you need to do? Chúng ta cần phải xem cái gì? And that, I mean, that's a really a next protrusion. Đây là một ca nhô hay hàm nặng thực sự. That's one of the extreme. You probably have ever seen the bimax Và như protrusion. vậy thì đây là một cái ca có thể là các anh chị chưa thấy được cái ca mà nó nhô cỡ này rất là đặc biệt. So we have to take something out for Chúng ta sure. cần phải lấy cái gì đó ra. I mean, he cannot even close his lip. Và The bệnh teeth nhân are so flareful. không khép được môi luôn. I don't know why we Và chúng decide ta sẽ quyết định delay là extraction trì until hoãn cái like nhổ this. cho đến cái giai đoạn này. Tôi không hiểu tại sao chúng tôi đã làm So như we vậy. took the premolars Chúng ta out. sẽ nhổ các răng cổ We nhỏ. like to tip the molar incisor Và back, như vậy thì putting a sẽ nghiêng các actually răng. this is a plate. Đây là một cái nẹp. Plate didn't survive. Lẹp cái vị And cái nẹp ít thì nó retracting sẽ and tipping tồn tại back. lâu hơn. Chúng ta kéo Tipping lùi, back, chúng ta tipping back continue to và retract, chúng ta tiếp tục kéo lùi doing nothing for the và lower. không có làm gì continue to hết. Ở đây retract. chúng ta kéo lùi Now he và was bây giờ able to put his lip và together, bệnh nhân có thể là khép lại cái môi and đó we need to continue to intrude the và chúng upper. ta sẽ luống hàm So trên. from there to there, Đây, there's a đây. big difference Đây là một already. cái sự thay đổi rất là lớn. 13, 11, Và 13 tuổi 11 tháng. those are plate. Đây là cái plate. 14, 14 tuổi, 14, 9, 14 tuổi 9 we tháng. like to adjust the bodily move. Sự chuyển động di chuyển các răng trước tịnh 14, tiến. 10, Và 14 tuổi 10 tháng. 15. So he 15. had braces for 7 years. Và total bệnh time. nhân này có cây 7 year, cộng khoảng thời gian 16. là 7 năm, đeo mắc cài 7 năm. And 17 17, và we took the 17 braces off. So tuổi. we have a little bit of break after the phase 1, but Và basically he got braces for more và than có 7 giữa years. cái giai đoạn 1 với giai đoạn 2 có một cái kỳ nghỉ trong cái điều trị. So from that phase Và từ cái khuôn mặt to này, here, từ without cái này, surgery, không phẫu thuật. which I think this bite is not perfect, but I Và think tôi that we biết did khớp very cắn good không hoàn service. hảo, nhưng mà chúng ta đã làm một cái dịch vụ So I'm rất là going to tốt. pass these patients. Và These tôi are gastric và cases. đây là cái bệnh I will nhân. show you Và some tôi other sẽ problem one. những cái vấn đề khác. Tôi bỏ qua các cái ca này. Molar medialization. Di gần răng cối. So when you have a patient missing the molar, we all know we're not supposed to put a power chain from the crown because of that crown will easily tip. We need to bring something down, close to the center of resistance and close the space. So this is very Đây common, là right? điều rất là phổ biến. And you can put the gable Và chúng ta band có to cái ghép compensate để bù and trừ close the và chúng ta sẽ spaces, đóng and lại các now khoảng. Và bây we've giờ success. thì chúng ta đã thành công. But if you're pulling from the buccal Và chúng side, ta then kéo từ over, phía you're bên going to feel the buccal. medial rotations. Và So it will be better to have a Và như buccal vậy and chúng ta lingual có side buccal power and chain lingual all side. together. Như vậy thì Try chúng to ta thấy create the rotations. và chúng ta thấy là vẫn còn bị nghiêng đó ha. Okay, but let's see this case. Nhưng mà hãy xem ca này. So patients is missing Và one bệnh upper nhân thiếu một premolars, cái răng cổ and nhỏ then we hàm decide đây, to tức là take the răng cổ năm mà bicuspids chúng ta out. sẽ nhổ So cái răng cổ take a nhỏ. look at the setup. Và bên kia chúng ta thấy coi như nó là nhổ I'm răng cổ having nhỏ the này. two tabs Chúng ta có hai cái task and putting the power arm và lower, làm cái bao hoping áp to và visualize chúng up ta sẽ lower molars di forward. gần cây răng cối. Okay.
I think that looks pretty Và good. tôi nghĩ là nó The tốt. molar should fly in Và cái forward răng to khối nó close sẽ the chạy ra space. phía trước để đóng lại cái khoảng. But instead, Và thay vào he đó, came back và one bệnh nhân month quay trở after, lại 1 tháng sau like this. như thế này đây. He become anterior crossbite. Chéo phía trước. What the heck happened? Và điều gì nó xảy ra? Cái quái gì xảy ra đây? So how the lower incisor flare forward? Cái răng cửa nó lại loe ra trước. Because you look at here, I'm putting the tab here. Cắt cái thép ra đây. I am putting some force, visualization force, that may not be low enough from the center of resistance. So the molar tip, Và răng cối nó nghiêng. that molar bracket medial and distal side will bind to the arch wire instead of sliding in, they're actually pushing the arch wire, entire arch wire forward. Đưa cả cái dây cung ra trước. So that's how the patient Đây turned into the là anterior bệnh open nhân có thể right. thành là cắn hở. Another vào patient, cắn chéo. look at here. Một cái bệnh nhân khác. Same thing happened. Instead of space closed, it's pushing the entire lower incisor forward. You got the anterior open bite and anterior cross Và bite. chúng ta bị cái anterior I will show you the crossbite. extreme case. Tôi sẽ cho các bạn This patient is not from the university, it's from cái the ca này private không phải practice. từ trường đại học mà Patient không is phải missing từ premolars, bệnh nhân thiếu mất cái răng cổ nhỏ okay, like this. như thế này đây. So they put a tab. Và đặt cái task vào. But here is the mistake. Đây là cái sai lầm. Instead of putting the power arm low, Và đưa cái they just power arm directly xuống hook đây, to the tab móc with the vào nitrile cái spring. dây And chuyền patient disappeared for 1 year. và bệnh nhân biến mất 1 năm And patients came back like và this. bệnh nhân quay trở lại như thế này. From here to here. Từ đây đến đây. And sometimes when you Và place đôi a khi tab, thì chúng the ta đặt tab cái can task touch the root, và cái task nó có thể đụng chân răng like this. như thế này đây. And some studies say if you just remove it, Nếu chúng ta it's tháo not put it into the pulp tissue, và probably it's như going vậy to be okay. và nó có thể là ok. And we have this Và case, chúng ta có cái ca này touching the root, chạm cái chân răng while we close a space, và chúng ta đóng lại cái you khoảng. remove it, Chúng ta tháo nó 12 ra. months after, Dạ, you 12 can tháng even sau. see which one had a root Và touching. như vậy thì chúng ta sẽ thấy cái root touching. Another case, Yeah. that mini screw Và is cái touching mini the screw. second molar. Dạ, nó đụng cây răng cổ Like này this. như thế này đây. If you notice, this will Và remove chúng ta immediately. sẽ nói cái này một cách 13 months after, và there was 12 no tháng, scar nó tissue, it không looks có fine. cái scar tissue. 28 years old female, Và chúng ta có as you close 28 the tuổi spade, nữ this looks very close to và the cái này premolar. nó Just by rất là looking gần at cái it. chân. Chúng ta thấy cái cánh tay này cái chân này rất là X-ray gần. turned to be, Và X-quang it actually patient have a little và notch. như vậy bệnh nhân có một cái khuyết trên cây You have to chân răng. remove immediately. Chúng ta phải tháo cái khuyết này ra liền 12 bởi vì months after, và 12 tháng sau, 22 months 22 after, tháng sau I don't see much of the problem. và tôi không thấy cái vấn đề gì lớn So, cả. if you're not 100% Và sure after you không place có a vấn tab, đề gì ra. take a Và periapical. chúng ta phải chụp If phim you một chốt. see the root Nếu is chúng ta too thấy close, cái maybe chân you răng nó have quá to gần remove it right away. và chúng ta phải rút cái con vít đó ra liền, phải tháo con vít ra liền. And look at the lower Và one. chúng ta sẽ nhìn ở hàm dưới. And look at the upper one. Và cái Tab is almost và task into the thì root. nó gần như đụng vào chân răng. What about the upper one? Còn cái ở trên là gì? It's touching the root. Nó chạm cái chân răng. You remove it. Chúng ta 4 months tháo nó after, thì you're 4 totally tháng fine. sau nó hoàn toàn là tốt. So I'll show you this case. Tôi This sẽ is cho the chia sẻ cái case, ca the của very bạn. first time in Đây our là cái university ca này là we đầu placed tiên a tab. là And so đầu we tiên brought the chúng ta speaker, and speaker said, "Oh, I like to have a live patients." và tôi có một bệnh báo cáo viên nói muốn làm một So cái he biểu diễn placed a trực tiếp. fourth tab. Và chúng ta đặt So cái all bốn the task residents surrounded và by tất him cả and người looking bác over sĩ his shoulders to see what he's doing. bác sĩ And nội he trú bao plays quanh nhìn one qua and vai two, con and đó để đạt finally và he cuối cùng put the lower và chúng ta đặt right one. và cái That hàm took dưới. a long time. He Và was nó tốt. sweating and then he Và- placing it. và chúng ta gặp Okay. ông So báo he's cáo viên done, đó he đổ left. mồ hôi luôn And we took the và cone làm beam. và chúng tôi chụp con bìm.
Look at the lower one. Chúng ta nhìn ở hàm dưới. He was aiming between the 5 and 6, là 5 đến 6. but somehow the minuscule just ran right into the nó chạy furcation vô area. cái vùng trẻ giữa cái đằng sau 46 anh chị nhìn đây. Đây là ca đầu tiên mà báo cáo viên qua bên trường của thầy And để see, biểu that's diễn. like hitting the bullseye. It's Nó like đụng vô đây. dark man. You hit the jackpot right in the Và middle. như vậy ngay như ở giữa. And what about the upper one? Còn cái hàm Upper trên, one cái hàm doesn't seem trên so hard also. và nó không It's touching the không roof. nó đụng cái chân ở phía ở vùng cả. And the lower one is mechanically perfectly locked between the two và roots. chúng ta giữa There hai was chân no mobility. nó không có lung lay. Okay. Cho nên nó nằm, nó bị khóa vào giữa hai cái chân. And then both left side also bên touching trái, the bên roof. phải So là all four of them, they have all issues. Và như vậy 4 But cái con vít này đều since có we 4 are cái vấn new, đề. there were not a lot of Rồi, info. We did not know what to do. Và chúng tôi hồi đó So chúng we ta cái này là decided mới, just chúng to tôi keep it chưa as đã it đọc is. được nhiều, chưa We'll đi, deal cho with nên it chúng later ta on. cũng đang bị bối rối. Okay. Đây All là- of them, they have an issue. They're Và touching tất the cả roof. đều là But có you vấn đề. kind of have to understand. Các You bạn go không to phải hiểu. someone else's clinic, Và đến phòng khám khác and all the residents và tất around you cả looking các after bác sĩ you. nội trú đó And this mình, is a new và một environment. cái môi This is trường not even mới your clinic. và That's không not phải là even phòng your khám của patient. mình, không phải là You're bệnh nhân trying của to mình. show off. Và chúng ta còn phải muốn trình Probably diễn it's nữa. not that easy, Và không for dễ, sure. tức là mình rất là bị căng thẳng khi mình bị trong So cái thông we cảm just cho keep báo the, cáo viên. all the four minuscule Và chúng tôi phải giữ and 4 close này the và spaces, chúng tôi sẽ đóng lại cái khoảng and then và we sau took them đó out. và chúng tôi tháo nó ra. So we close this Và space. chúng tôi đóng But khoảng let's look at this one. và chúng ta hãy nhìn đây. That's the day. Đây là cái He ngày touching the roof. mà nó đụng cái chân We remove it. và chúng ta tháo nó ra. I don't know we are lucky or Chúng not. ta không biết là chúng ta có may mắn hay không. I guess we are very lucky. Đúng rồi, chúng I ta don't rất see any là furcation lesion chúng ta or không có periodontal sang thương, problem không có developing sang over thương time. vùng trẻ, không có sang thương nha chui, vậy thật là may quá. And we have a one Và case. chúng This tôi is có the một last cái case. ca, I'm đây là gonna cái finish ca the cái lecture. cuối cùng mà tôi sẽ trình bày Patients are giải lao. placing the TAD Khi chúng ta đặt cái task over there. ở đây, Patient has some pain. bệnh nhân bị đau Look, take a look. và chúng ta hãy xem fracture. This person Bệnh is nhân này one of my friends. là một He bạn của tôi placed thousands of TAD. và ông đặt cả ngàn Yeah, cái he's task. not a newbie. Và But không if phải là you're so người, used, tay mơ oh, this mới. is nothing, you're not really paying attention, you can make the mistake. Chúng ta có thể bị sai lầm. So the TAD is just went right in, then what to do? Thì cái con vít nó đi vào, So flicked out, nó phải cố định vào different angle. và chụp ra. Now we're talking about the big muscle. Và chúng ta sẽ thấy đây là một Now all the bad things you're going around your head, oh my goodness, when patient's going to sue me, và bệnh nhân này that có too thể is là going to get nghiện mình. extract, I need to pay for the Và chúng ta implants, phải trả tiền cho crown. implant, cho mão It's going to be very expensive. và rất là tốn tiền. So he immediately removed Và biết and phát put it hiện ra into là different, rút ra tiền the site. và đặt Which, một cái if this phiên is bản. my patient, I don't think I can do that. Tôi không thể I'll đâu. be freaking out and remove it and then just, I would not do that. Nếu But he bệnh did nhân it. của tôi á, là tôi không He dám has tôi a- tháo ra làm gì viết từ từ đã, còn And nếu he's không pretty tháo good. ra ông chuyển qua liền So he immediately replaced it, và chúng ta đặt cái đó sent out to his endodontist friends. và gửi đến bác They sĩ trong did nhà bạn electric chuyên gia pulse test. là làm một cái Negative. là cái test tủy âm tính. And endodontist said, I cannot do endo because how can he make sure that it's sealed, right? If you're doing the, the file is going to come in visual Nó side. có thể chạy qua phía bên So phía cạnh endodontist said, I'm not touching the tooth, just wait. thì đợi cho 2 ông weeks. nội nhà ông không dám làm, cái để tôi đợi chứ là tôi đút tâm vô ông lọc 6 ra đó đi weeks. ra ngoài 6 tháng 6 tuần Doesn't look that good. thì nó không có thấy 10 weeks. 10 tháng 10 tuần không có. So keep bring the patients back and keep taking an X-ray. chụp X quang thường xuyên 5 months. 5 tháng It looks a little bit different. và hơi khác 7 7 months. tháng 10 months, all of a sudden, electric pulse một test. cách tình hình đó is là a mình thử positive. tụi nó sống tụi nó It's a miracle. nó là một điều gì màu And he finished the treatment. và đoàn tâm cái điểm này
and continue to follow up 1 year. Now the fracture segment is kind of resolving away. 1 year, 5 months, you can see the PDL space. 1 year, 8 months. 2 year, 2 years, 6 months. 2 years, 6 months at different angle. And then 3 years. Pulp tissue is kind of shrinking down, but I think that we are extremely lucky. So that's 3 years. So that's before and after 3 years. So after you place a mini screw, if you're not 100% sure, this feels too close to the root, try to take the X-ray. And if it's too close or touching the root, take it out, just leave it, probably you're going to be okay. A lot of literature say cementum can heal itself. So the conclusion is, not just because you're using the TAD, everything is going to be okay. You have to have a right biomechanics. If you're not paying attention, just because I'm using 4 TADs or 8 TADs or 10 TADs, they will not guarantee the good treatment result. Thank you so much. Let's have a break.